Thưa quý vị, cả đời bị bao trùm bởi bóng tối, nhưng một người mù bị ung thư vòm họng đã có được tia hy vọng sáng bừng cuộc sống vốn khốn khó đủ bề. Ông đã được điều trị khỏi. Trên hành trình chữa lành ung thư thì ông đã nhận được sự giúp đỡ nhiệt thành từ những tấm lòng nhân ái, góp phần lan tỏa niềm tin chiến thắng ung thư đến cho những người đồng cảnh ngộ. Gia cảnh khốn khó lại mù bẩm sinh, ông Hợp sống phụ thuộc vào trợ cấp người khuyết tật. 4 năm trước vợ đột ngột ra đi, ông và cô con gái chậm phát triển nương tựa nhau. Thỉnh thoảng ông vẫn bị đau đầu rát họng khàn tiếng, nhưng phải đến khi mệt nhiều, đau tăng mới đi viện khám thì được phát hiện ung thư vòm họng. Nghĩ đến điều trị tốn kém, ông đã định thôi, nhưng được họ hàng và cả bác sĩ động viên. Bác sĩ ở bệnh viện mà là coi như là gia đình hộ nghèo, mới lại vừa tàng tạt là có sổ thẻ y tế thì cũng được miễn giảm, cũng không lo lắm đâu. Ông Hợp vào viện với khối u vòm họng to, giai đoạn muộn đã xâm lấn một phần vào xương nền sọ, hạch cổ cũng to. Vì hoàn cảnh quá khó khăn, ông đã được bệnh viện hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị hóa xạ trị đồng thời. Sau 35 buổi xạ cộng với 4 chu kỳ hóa chất, chúng tôi thấy các cái tổn thương ở vòm đều đã không còn, hạch cổ cũng không có, cái cơ quan khác như phổi rồi gan hiện tại là không có rất tổn thương gì cả. Trong quá trình xạ trị, ông đã rất cố gắng không bỏ buổi nào và đáp ứng tốt. Kết quả khám định kỳ cho thấy không có dấu hiệu tái phát. Chúng tôi rất là mừng và cũng hy vọng là sẽ ổn định kéo dài. Chúng tôi cũng sẽ cố gắng để cho những bệnh nhân như chú Hợp tiếp cận được với các phương án điều trị hơn, để tránh là bệnh nhân bỏ điều trị vì hoàn cảnh khó khăn. Nhiều người cứ nói bảo là bệnh ung thư này chỉ có được có 3 tháng đến 6 tháng, thế nhưng coi đến bây giờ là được 3 năm rồi, thế là cũng phấn khởi. Vượt qua bệnh tật, ông Hợp trở lại với cuộc sống, vẫn với đôi mắt không thấy ánh sáng, nhưng lại thắp thêm hy vọng cho những người đang điều trị ung thư. Bởi nếu điều trị đúng, kịp thời, có thể đạt kết quả khả quan, vui sống trong niềm lạc quan.